sao quanh em như cười nói. Ô cửa sinh mang yêu thương về với em, để cho nắng tô lên dịu dàng đôi má em nhỏ xinh, để cho gió hôn lên nhẹ nhàng mái tóc em hiền hòa, về khẽ đón yêu thương vào lòng tràn chứa bao mộng mơ cho xinh lắm trên nụ cười. Ô kìa em mơn man xanh ngày rực rỡ, ô kìa em lơ ngơ tôi chào nắng mai. Ôi cô hoa sao quanh em như cười nói, ô cửa sinh mang yêu thương về với em, để cho nắng hôn lên dịu dàng đôi má em nhỏ xinh, để cho gió hôn lên nhẹ. Một vòng sinh ly tử biệt của con người thì tuổi trẻ là khoảng thời gian đẹp nhất, bởi vì tuổi trẻ có trong tay cơ hội, có sức khỏe và có tương lai. Bản thân em đang sống trong khoảng thời gian tuổi trẻ của mình. Điều em mong muốn làm nhất đó chính là tiếp tục học tập, rèn luyện bản thân về đạo đức, nhân cách và cả trí thức của mình, với cách sống tâm trong, trí sáng, hoài bão lớn. Em mong muốn rằng mình có thể góp sức, cống hiến được cho đất nước, cho quê hương của bản thân mình. Em mong muốn rằng mình sẽ tiếp tục cố gắng, và em cũng cảm thấy hạnh phúc về những điều mình đã làm. Em xin hết ạ. Để cửa lò đẹp hơn trong mắt du khách, điều đầu tiên chúng ta cần tuyên truyền tới người dân và các du khách giữ gìn vệ sinh môi trường biển, từ ý thức đến hành động, bảo đảm rằng môi trường biển của chúng ta ngày càng xanh, sạch, đẹp. Ngoài ra, chúng ta còn phải ý thức được rằng mỗi người dân đều là người làm du lịch. Nếu được đại diện cho người con xứ Nghệ tham gia chương trình Hoa hậu Việt Nam năm 2016 của báo Tiền Phong tổ chức, thì em điều đầu tiên em cảm thấy đó chính là niềm vinh dự, niềm tự hào và may mắn của chính bản thân em. Thứ hai, em ý thức được vai trò cũng như là trách nhiệm của bản thân mình trong cuộc thi Hoa hậu, và em đại diện cho quê hương, nơi đó em có cơ hội được chia sẻ cùng với tất cả các bạn bè ở trên trong vùng miền cả nước, để giới thiệu về quê hương em những vẻ đẹp về tự nhiên, vẻ đẹp về văn hóa. Và cũng trong cái chương trình cuộc thi Hoa hậu đấy, phần tài năng, em xin được giới thiệu và hát một khúc điệu ví dặm quê hương em, nhằm quảng bá giới thiệu cho tất cả các bạn bè trong nước biết đến dân ca ví dặm quê hương xứ Nghệ. Em xin cảm ơn. Để cho nắng hôn lên dịu dàng đôi má em nhỏ xinh, để cho gió hôn lên nhẹ nhàng mái tóc em hiền hòa, và khẽ đón yêu thương